chiến đấu dũng cảm gan dạ và dành trọn cả cuộc đời để hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc. Một tràng vỗ tay thật lớn. Nghĩa còn luôn ghi nhớ những người đã có công và mang lại rất nhiều cảm hứng để chúng ta có cách mạng thành công như ngày hôm nay. Cũng biết đứng ở trên sân khấu là những thí sinh được chuẩn bị rất là chỉnh chu. Thì em cũng có ông bà ở bên cạnh để chăm sóc và lo cho bé cùng với chồng em. Trên địa bàn phường vẫn tồn tại một số điểm nóng về ma túy, trong đó đặc biệt phức tạp là khu vực Lâm Viên, Lạng Sơn. Khoảng ngày rồi hai vợ chồng bắt đầu lúc đó tính tới chuyện Đó là cái đơn vị vai trò như là một sẽ là nguy bằng 120.